Phần 1: Khi tâm như mặt hồ động. Kính thưa quý vị và các bạn, có một buổi sáng mùa thu se lạnh, tôi thức dậy sớm hơn mọi ngày với một nỗi bất an mơ hồ trong lòng. Đêm qua, tôi nằm trằn trọc đến tận khuya, đầu óc quay cuồng với hàng trăm suy nghĩ về công việc bế tắc, về mối quan hệ đang rạn nứt, về tương lai mù mịt phía trước. Dù đã đọc không biết bao nhiêu sách phát triển bản thân, học về luật hấp dẫn, về sức mạnh của tư duy tích cực, nhưng không hiểu sao, càng cố gắng nghĩ tích cực, tâm trí càng như một con thuyền không neo giữa biển động. Tôi quyết định ra công viên gần nhà, nơi có một hồ sen nhỏ mà tôi thường ghé qua. Lúc này trời vẫn còn tối, sương mù giăng kín mặt hồ. Tôi ngồi xuống chiếc ghế đá ẩm ướt, nhìn vào làn nước mờ đục trong ánh sáng yếu ớt của ngọn đèn công viên. Bỗng nhiên, một cụ già với bộ đồ lam màu nâu sậm xuất hiện. Cụ ngồi xuống cạnh tôi một cách thông thả, như thể chiếc ghế đá lạnh buốt kia là một tòa sen ấm áp. Chúng tôi ngồi im lặng một lúc lâu, chỉ có tiếng gió nhẹ xào xạc qua lá. "Cháu dậy sớm thế?" Cụ lên tiếng trước, giọng ấm áp. "Dạ, cháu không ngủ được ạ." Tôi thành thật. Cụ gật đầu hiểu ý, ánh mắt nhìn ra mặt hồ. Cụ nhớ hồi trẻ cũng có những đêm như vậy. Tâm như cái máy xay không ngừng, càng muốn nó dừng, nó càng quay mạnh. Rồi cụ chỉ tay ra mặt hồ. "Cháu thấy mặt hồ bây giờ không? Sương mù, gió thổi, nước đọng. Cháu có thể nhìn thấy đáy hồ không?" Tôi lắc đầu. "Nhưng cháu biết không," cụ mỉm cười, "dù mặt hồ sao động thế nào, đáy hồ vẫn luôn tĩnh lặng. Cát vẫn nằm yên đó, sỏi đá vẫn bất động. Chỉ có mặt nước là động thôi." Cụ quay sang nhìn tôi, tâm người cũng vậy. Bề mặt có thể sóng gió, nhưng sâu bên trong luôn có một nơi tĩnh lặng. Vấn đề là làm sao để chạm được vào nơi đó. "Làm sao ạ?" Tôi hỏi, như người khát nước giữa sa mạc vừa gặp được ốc đảo. "Đức Phật ngày xưa cũng từng như cháu," cụ nói. "Ngài cũng tìm đủ cách khổ hạnh, tuyệt thực, thiền định cực độ. Nhưng rồi Ngài nhận ra, muốn thấy chân lý, không chỉ cần trí tuệ thông minh, mà trước hết phải có một tâm an định. Như muốn soi gương thấy rõ mặt, gương phải đứng yên, không rung động." Cụ kể, trong kinh điển, Đức Phật dạy về tam học, giới, định, tuệ, như ba chân của cái kiền, không thể thiếu chân nào. Nhiều người hiện nay chỉ muốn nhảy thẳng đến tuệ, đọc sách, học đạo lý, tích lũy kiến thức. Nhưng khi tâm chưa định, những kiến thức ấy chỉ như lá khô trôi trên mặt nước, không thể chìm xuống đáy, không thể chuyển hóa được gì. "Cháu đã bao giờ thử làm cho tâm mình tĩnh lặng chưa?" cụ hỏi. Tôi thú thật rằng có thử thiền nhưng thấy khó quá. Ngồi một lúc là chân tê, lưng mỏi, đầu óc càng nghĩ nhiều. Cụ cười hiền từ, đó là vì cháu cố ép tâm im lặng, như cố ép mặt hồ phẳng lặng bằng cách đập tay xuống nước càng đập càng đồng. Định không phải là ép buộc, mà là một nghệ thuật của sự buông lỏng trong tỉnh thức. Khi mặt trời dần ló dạng, xua tan sương mù, mặt hồ cũng dần hiện rõ. Những bông sen bắt đầu nở, tỏa hương thơm ngát. Cụ đứng dậy, trước khi đi, cụ nói: "Kinh Phật dạy, tâm không định tĩnh thì không thấy như thật. Nhưng cũng đừng quên, chỉ định không thôi cũng chưa đủ. Như nước hồ lắng, trong nhưng không có ánh sáng mặt trời thì vẫn không thấy đáy. Định và tuệ phải đi đôi với nhau, như hai cánh của con chim, thiếu cánh nào cũng không bay được." Câu nói của cụ vang vọng trong tôi suốt ngày hôm đó và nhiều ngày sau nữa. Phần 2: Con đường từ lắng tâm đến sáng tuệ. Khởi đầu từ những điều giản dị. Sau cuộc gặp gỡ với vị cụ già ở hồ sen, tôi bắt đầu tìm hiểu sâu hơn về con đường mà Đức Phật đã vạch ra. Không phải qua những trang kinh sách khô khan, mà qua những trải nghiệm thực tế trong cuộc sống hàng ngày. Tôi nhớ một buổi chiều, đang ngồi trong quán cà phê quen thuộc, cố gắng hoàn thành một báo cáo quan trọng. Đầu óc rối bời,
áp lực deadline đè nặng. Càng cố tập trung, tâm trí càng tản mát. Tôi nhìn quanh và thấy một anh barista đang pha cà phê. Động tác của anh thật chậm rãi, tỉ mỉ, đong từng gram cà phê, rót nước với một nhịp điệu đều đặn, chú tâm hoàn toàn vào từng chi tiết nhỏ nhất. Anh không thấy vội sao? Tôi hỏi khi anh mang cà phê ra cho tôi. Anh mỉm cười, vội để làm gì? Càng vội càng dễ sai. Em học được điều này từ một vị thiền sư. Ông ấy bảo làm gì thì làm, hãy có mặt hoàn toàn ở đó. Pha cà phê thì toàn tâm pha cà phê. Đó cũng là thiền, là định. Câu nói giản dị ấy như một tia sáng. Tôi nhận ra mình luôn sống trong tình trạng đa nhiệm, thân ở đây mà tâm ở đó, làm việc này mà nghĩ việc khác, không bao giờ thực sự có mặt ở bất cứ đâu. Giới không phải luật lệ mà là tình thương. Khi tìm hiểu về giới trong Phật giáo, nhiều người nghĩ đó là những quy tắc cứng nhắc, ràng buộc. Nhưng thực ra, giới giống như hàng rào bảo vệ vườn hoa hơn là nhà tù giam cầm. Tôi có một người bạn tên Minh, từng là một doanh nhân thành đạt. Anh kiếm tiền giỏi, nhưng phương pháp gian lận thuế, hối lộ, nói dối đối tác, anh cho đó là luật chơi của thương trường. Nhưng rồi một đêm, con gái nhỏ của anh hỏi tại sao bố hay nói dối mọi người. Câu hỏi ngây thơ ấy như một cú đấm vào lương tâm. Anh nhận ra mình đang dạy con điều gì, rằng nói dối là bình thường, rằng tiền quan trọng hơn lương tâm. Mình bắt đầu thay đổi, không phải vì sợ luật pháp hay karma, mà vì muốn con gái tự hào về bố. Anh bắt đầu làm ăn chân chính, nói thật, giữ lời hứa. Thu nhập giảm đi, nhưng điều kỳ lạ là anh ngủ ngon hơn. Tao mới hiểu, anh nói với tôi, giới không phải là Phật bắt mình làm, mà là mình tự bảo vệ mình. Khi không nói dối, tao không phải nhớ mình đã nói gì. Khi không hại người, tao không sợ bị trả thù. Tâm tao nhẹ hơn, và lạ thay, công việc cũng suôn sẻ hơn. Đúng như lời Phật dạy, giới là nền tảng cho định. Khi tâm không còn bị ray rứt, hối hận, lo sợ, nó tự nhiên dễ lắng xuống. Như nước trong bình, nếu không bị khuấy động từ bên ngoài, tự nó sẽ trong. Tôi nhớ một câu chuyện khác về một bà cụ bán rau ở chợ quê. Bà không biết chữ, không đọc kinh sách, nhưng bà sống một cuộc đời trong sạch kỳ lạ. Không bao giờ gian lận, cân đo, không bao giờ bán rau úng cho khách. Có người hỏi bà làm vậy không sợ lỗ. Bà cười, tiền ít nhiều rồi cũng hết, nhưng ngủ không ngon thì khổ cả đời. Tôi già rồi, chỉ cần tâm an là đủ. Và thật kỳ lạ, khách hàng tin tưởng bà, quầy rau của bà lúc nào cũng đông. Bà không cần quảng cáo, không cần khuyến mãi. Sự chân thật chính là marketing tốt nhất. Định, nghệ thuật của sự dừng lại. Trong xã hội hiện đại, chúng ta được dạy phải luôn vận động, luôn năng động, luôn sản xuất. Dừng lại được xem là lười biếng, là lãng phí thời gian. Nhưng Đức Phật dạy điều ngược lại, biết dừng lại đúng lúc chính là trí tuệ. Tôi từng tham dự một khóa thiền 10 ngày. Ban đầu tôi nghĩ sẽ dễ dàng, chỉ ngồi yên và theo dõi hơi thở thôi mà. Nhưng ngày đầu tiên là cả một cực hình. Chân tê, lưng mỏi và tâm trí như một rạp chiếu phim không ngừng nghỉ, chiếu đi chiếu lại những ký ức, lo âu, mong muốn, sợ hãi. Vị thiền sư nhẹ nhàng nhắc đừng đánh nhau với tâm mình. Nó như con khỉ, càng đuổi càng nhảy. Hãy chỉ quan sát như người ngồi bờ sông nhìn nước chảy. Đến ngày thứ 3, một điều kỳ diệu xảy ra. Sau hàng giờ chiến đấu với vọng tưởng, bỗng nhiên tâm tôi lắng xuống. Không phải im lặng hoàn toàn, nhưng những suy nghĩ không còn cuốn đi nữa. Tôi có thể nhìn chúng đến rồi đi, như khách qua đường. Trong khoảnh khắc tĩnh lặng ấy, lần đầu tiên tôi cảm nhận được hơi thở một cách trọn vẹn, luồng khí mát lạnh vào mũi, ấm áp khi ra. Từng nhịp tim đập trong lòng ngực, tiếng chim hót ngoài cửa sổ. Tất cả như được nhìn qua một lăng kính mới,
trong trẻo và sống động hơn bao giờ hết. Một anh bạn cùng khóa chia sẻ, mình làm giám đốc công ty 500 người, nghĩ mình rất giỏi kiểm soát. Nhưng đến đây mới biết mình không kiểm soát nổi cái tâm của chính mình. Nó nghĩ gì là nghĩ, không theo ý mình chút nào. Nhưng dần dần, qua việc kiên trì tập luyện, tâm bắt đầu nghe lời hơn. Không phải kiểm soát cứng nhắc, mà như thuần phục một con ngựa hoang bằng kiên nhẫn và từ ái. Những tầng định và cạm bẫy. Trong Phật giáo, định được chia thành nhiều tầng, từ sơ thiền đến tứ thiền, rồi cao hơn nữa. Mỗi tầng mang lại một trạng thái an lạc khác nhau. Nhưng đây cũng chính là chỗ nhiều người vấp ngã. Có một chị tu tập lâu năm kể với tôi, có thời gian em đạt được những trạng thái định rất sâu. Tâm hoàn toàn tĩnh lặng, cảm giác như tan biến vào hư không. Sung sướng vô cùng, em nghĩ mình đã giác ngộ. Rồi sao? Tôi hỏi. Rồi em bám víu vào trạng thái đó. Cả ngày chỉ muốn ngồi thiền để tìm lại cảm giác ấy. Bỏ bê công việc, xa lánh gia đình. Thiền trở thành một thứ nghiện. Em thiền không phải để giải thoát, mà để được phê. May mắn chỉ gặp được một vị thầy khôn ngoan. Thầy nói định như viên thuốc giảm đau. Nó làm dịu triệu chứng nhưng không chữa bệnh. Muốn chữa bệnh phải có tuệ, hiểu rõ nguyên nhân gây bệnh. Thầy kể câu chuyện về một người leo núi. Giữa đường có một quán trọ đẹp, thoải mái. Người ấy dừng lại nghĩ, thấy quá dễ chịu nên quyết định ở luôn, quên mất mục đích leo lên đỉnh núi. Định mà không có tuệ cũng như vậy, ta dừng lại giữa đường, tưởng đã đến đích. Tuệ không phải kiến thức mà là thấy biết. Tuệ trong Phật giáo khác hoàn toàn với thông minh hay kiến thức. Tôi từng gặp một giáo sư triết học. Ông có thể giảng hàng giờ về vô thường, trích dẫn vanh vách các bộ kinh. Nhưng khi người vợ ông yêu thương suốt 30 năm qua đời, ông sụp đổ hoàn toàn, không chấp nhận nổi. Ngược lại, tôi biết một bác nông dân học vấn lớp 5, nhưng khi mất con trong tai nạn, bác khóc đau đớn. Nhưng rồi bác nói, nó đến với ta bao năm là món quà rồi. Bây giờ nó đi, ta đau, nhưng ta hiểu, không ai ở lại mãi. Đó là khác biệt giữa biết và thấy. Biết là thông tin trong đầu, thấy là trải nghiệm trong tâm. Như biết lửa nóng qua sách vở, khác với thực sự bị bỏng. Cái biết từ bỏng mới là tuệ thực sự. Một lần, trong một buổi thiền, tôi được hướng dẫn quan sát cảm thọ. Chỉ đơn giản ngồi và để ý cảm giác đau ở chân, ngứa ở lưng, mát ở trán khi gió thổi qua. Và một điều kỳ lạ, tất cả đều thay đổi. Cái đau tăng lên, đạt đỉnh, rồi giảm. Cái ngứa di chuyển, biến mất, rồi xuất hiện chỗ khác. Trong khoảnh khắc đó, tôi không chỉ biết mà thấy vô thường. Thấy ngay trong thân thể mình, không cần ai giảng giải, không cần sách vở. Sự thật hiển lộ rõ ràng như ban ngày. Chỉ và quán, hai mặt của một đồng xu. Trong thiền Phật giáo có hai kỹ thuật chính chỉ Samatha và quán Vipassana. Chỉ là làm tâm tĩnh lặng, quán là dùng tâm tĩnh lặng để quan sát. Một vị sư từng ví von rất hay, chỉ như mài dao, quán như dùng dao. Dao không sắc thì không cắt được, nhưng mài mãi mà không dùng thì mài làm gì? Tôi nhớ có một anh bạn tập thiền chỉ rất giỏi. Anh có thể ngồi hàng giờ, tâm hoàn toàn tập trung vào hơi thở. Nhưng khi ra khỏi thiền, anh vẫn nóng tính như thường. Vợ anh than, ảnh thiền giỏi lắm, nhưng vẫn cáu gắt với con cái, vẫn ghen tuông vô lý. Đó là vì anh chỉ tập chỉ mà không tập quán. Tâm tĩnh nhưng không có trí tuệ quan sát, hiểu rõ nguyên nhân của sân giận, của ghen tuông. Ngược lại, có người chỉ thích quán, phân tích, suy tư về vô thường, vô ngã. Nhưng tâm chưa định, nên sự quan sát chỉ là suy nghĩ, không phải thấy biết trực tiếp. Như người cầm kính hiển vi rung tay, thấy toàn hình ảnh mờ nhòe. Lý tưởng là chỉ quán xong tu. Khi ngồi thiền, ta
ta vừa giữ tâm an định, vừa quan sát. Thấy hơi thở vào ra, thấy nó thay đổi, lúc sâu lúc nông, lúc nhanh lúc chậm. Thấy tâm mình phản ứng, thích hơi thở sâu, không thích hơi thở nông. Và từ đó thấy được bản chất của tâm, luôn muốn cái này, đẩy cái kia, không bao giờ hài lòng. Ứng dụng trong đời thường, thiền trong từng bước chân. Nhưng thiền không chỉ là ngồi trên tọa cụ, thiền có thể có mặt trong mọi hoạt động hàng ngày. Tôi học được điều này từ một bà mẹ trẻ, người có 3 con nhỏ. Em không có thời gian ngồi thiền, bà nói, nhưng em thiền khi rửa bát. Em tập trung hoàn toàn vào từng chiếc bát, cảm nhận nước ấm trên tay, nghe tiếng nước chảy. Khi tâm chạy đi đâu, em nhẹ nhàng đưa về với việc rửa bát. Kết quả thế nào? Tôi hỏi. Kỳ lạ lắm, em thấy bình an hơn. Rửa bát không còn là việc nhà nhàm chán phải làm, mà thành thời gian em với chính mình. Và từ đó em bình tĩnh hơn với con cái. Khi chúng làm vỡ bát, em không nổi giận ngay mà dừng lại, thở, rồi mới phản ứng. Một ông bác tài xế taxi cũng có cách thiền riêng. Mỗi khi dừng đèn đỏ, thay vì cáu gắt hay vội vàng, ông xem đó là cơ hội thiền. Bà hơi thở sâu, quan sát tâm mình có đang vội không, có đang bực bội không, rồi thả lỏng. 40 năm lái xe ở Sài Gòn, ông nói, nếu để mỗi lần kẹt xe đều tức giận thì tim tôi hỏng từ lâu rồi. Bây giờ tôi xem kẹt xe như Phật cho tôi cơ hội tập tĩnh tâm. Nguy cơ của trí thức không định. Thời đại Internet, ai cũng có thể Google về Phật Pháp, đọc hàng trăm bài viết, xem hàng ngàn video. Nhưng kiến thức ấy có chuyển thành trí tuệ không? Tôi có một người bạn, anh biết rõ tứ diệu đế, bát chánh đạo, có thể giảng về duyên khởi hàng giờ. Nhưng khi bạn gái chia tay, anh suy sụp hoàn toàn, uống rượu liên tục, thậm chí có ý nghĩ tự tử. Khi tỉnh rượu, anh tự hỏi, mình biết rõ vô thường mà sao vẫn đau khổ thế này? Câu trả lời, vì anh chỉ biết bằng đầu, chưa biết bằng tâm. Nhiều người đọc bản đồ thuộc lòng, nhưng chưa bao giờ đi trên con đường đó. Khi thực sự phải đi, vẫn lạc. Một vị thầy khuyên anh, hãy ngồi xuống, đừng nghĩ gì về Phật Pháp, chỉ thở và cảm nhận nỗi đau. Đừng phân tích nó, đừng giảng dạy nó, chỉ ở với nó, quan sát nó thay đổi thế nào. Anh làm theo, và kỳ lạ thay, khi không chạy trốn, không lý giải, chỉ đối diện trực tiếp với nỗi đau, anh thấy nó không kinh khủng như tưởng. Nó đến, mạnh lên, yếu đi, rồi tan, như mọi thứ khác trong cuộc đời. Lần đầu tiên, anh nói, mình thực sự hiểu vô thường, không phải bằng lý trí mà bằng trải nghiệm. Cân bằng giữa định và tuệ. Vậy làm sao để cân bằng định và tuệ? Đức Phật dạy về trung đạo, không thiên lệch cực đoan nào. Có một câu chuyện về hai người bạn cùng tu. Một người chỉ thích ngồi thiền, có thể nhập định hàng giờ. Người kia thích học, đọc sách, tranh luận giáo lý. Người thích thiền chê bạn, mày học nhiều thế để làm gì? Phật Pháp phải chứng nghiệm, chứ không phải lý thuyết. Người thích học đáp lại, còn mày ngồi hoài đó như khúc gỗ. Không học, làm sao biết mình thiền đúng hay sai? Cả hai đến hỏi một vị thiền sư. Ngài cười, các con như hai người cùng muốn qua sông. Một người chỉ lo đóng thuyền mà không học chèo. Một người học thuộc lòng cách chèo nhưng không có thuyền. Cả hai có qua sông được không? Câu chuyện nhắc nhở chúng ta, định là thuyền, tuệ là kỹ năng chèo. Cả hai đều cần để vượt qua sông khổ. Những hiểu lầm về định. Nhiều người nghĩ định là tâm hoàn toàn, im lặng, không một ý nghĩ. Nhưng đó là hiểu lầm. Định là tâm tập trung, an trú, nhưng vẫn tỉnh táo, biết rõ. Một cô sinh viên từng hỏi tôi, em ngồi thiền mà không tắt được ý nghĩ, có phải em thiền sai không? Tôi hỏi lại, khi em đi dưới mưa, em có thể ngăn mưa rơi không? Không ạ. Nhưng em có thể che ô, có thể tìm chỗ trú, có thể chấp nhận mưa
và thậm chí tận hưởng nó, đúng không? Cô gật đầu. Ý nghĩ cũng vậy. Đừng cố tắt nó. Hãy quan sát nó như người đứng bờ nhìn dòng sông. Nước có chảy, nhưng bờ vẫn yên. Một hiểu lầm khác là nghĩ định chỉ có trong tư thế ngồi. Nhưng thực ra, đi, đứng, nằm, ngồi đều có thể có định, miễn là tâm an trú, tỉnh táo. Tôi biết một bác sĩ phẫu thuật, bác nói khi cầm dao mổ, tôi phải tập trung tuyệt đối. Một phút lơ là dễ, cả cuộc đời bệnh nhân có thể thay đổi. Đó cũng là định, là thiền trong công việc. Tuệ trong khổ đau. Có lẽ nơi mà tuệ cần thiết nhất là khi ta đối diện với khổ đau. Và khổ đau, như Đức Phật dạy, là điều không ai tránh khỏi. Tôi nhớ câu chuyện của một người phụ nữ tên Lan. Chồng chị mất trong một tai nạn giao thông, để lại chị với 2 con nhỏ. Nỗi đau như nuốt chửng chị. Chị không ăn, không ngủ, chỉ khóc. Một người bạn đưa chị đến gặp một ni sư. Ni sư không khuyên chị đừng khóc, không bảo chị phải mạnh mẽ. Sư chỉ ngồi bên cạnh, nắm tay chị và nói: khóc đi con, đau thì phải khóc. Nhưng trong khi khóc, hãy quan sát nỗi đau. Nó ở đâu trong cơ thể? Nó thay đổi thế nào? Lạ thay, khi quan sát nỗi đau, thay vì chìm đắm trong nó, Lan thấy nó không phải là một khối đặc, mà như những đợt sóng, lúc mạnh lúc yếu, lúc ở ngực, lúc ở họng. Con thấy không, ni sư nói, ngay cả nỗi đau cũng vô thường. Nó không ở mãi. Hãy kiên nhẫn, từng ngày nó sẽ dịu đi. Và đúng như vậy, không phải Lan quên chồng, nhưng nỗi đau dần chuyển thành nỗi nhớ êm dịu. Vì học cách sống với kỷ niệm đẹp thay vì chết trong đau thương. Phần 3. Hành trình về với tâm an. Trở về với chính mình. Sau tất cả những gì đã chia sẻ, có lẽ điều quan trọng nhất tôi muốn nói với bạn là con đường giới, định, tuệ không phải là một cuộc chinh phục, mà là một hành trình trở về. Trở về với phần tĩnh lặng nhất, sáng suốt nhất của chính mình. Như Đức Phật ngày xưa, sau bao nhiêu năm tìm kiếm, khổ hạnh, cuối cùng Ngài ngồi xuống dưới cội Bồ Đề và nhận ra tất cả những gì mình cần đã có sẵn trong tâm. Không cần tìm ở đâu xa, chỉ cần tâm đủ tĩnh để thấy. Tôi nhớ mãi lời của vị cụ già bên hồ sen ngày nào: dù mặt hồ động đến đâu, đáy hồ vẫn tĩnh. Dù cuộc đời sóng gió thế nào, sâu trong tâm con vẫn có một nơi an bình. Việc của con là tìm ra nơi đó. Và quả thật, qua bao nhiêu năm thực tập, tôi dần nhận ra điều này là thật. Trong những lúc khó khăn nhất, khi mất người thân, khi thất bại trong công việc, khi tình yêu tan vỡ, nếu tôi có thể dừng lại, thở sâu, chạm vào chỗ tĩnh lặng trong tâm, tôi sẽ tìm thấy sức mạnh để vượt qua. Không cần hoàn hảo, chỉ cần kiên trì. Bạn có thể đang nghĩ, nghe hay đấy, nhưng tôi bận quá, không có thời gian ngồi thiền. Tôi không phải người tu hành, tôi còn nhiều lỗi lầm, làm sao tu được? Xin thưa với bạn, không ai bảo bạn phải hoàn hảo. Ngay cả Đức Phật cũng mất 6 năm mới giác ngộ. Và trước đó, Ngài cũng là một con người bình thường với đầy đủ khổ đau, phiền não. Điều quan trọng không phải là bạn thiền giỏi hay dở, không phải là bạn hiểu Phật Pháp sâu hay nông. Điều quan trọng là mỗi ngày, dù chỉ 5 phút, 10 phút, bạn cho phép mình dừng lại, thở. Và nhớ rằng mình không chỉ là cái đầu nghĩ ngợi không ngừng, không chỉ là những cảm xúc lên xuống. Mình còn là khoảng không tĩnh lặng, có thể quan sát tất cả những thứ đó. Một người mẹ đơn thân từng nói với tôi: chị biết không, mỗi sáng trước khi con thức dậy, em ngồi im 10 phút. Chỉ 10 phút thôi, nhưng 10 phút đó cứu cả ngày của em. Nó cho em sức mạnh để đối diện với mọi thử thách. Một ông chú xe ôm công nghệ, mỗi khi đợi khách, thay vì lướt điện thoại, tôi nhắm mắt theo dõi hơi thở. Đường phố Sài Gòn ồn ào, nhưng trong tôi vẫn tìm được chút bình yên. Lời nhắn cuối:
Cuộc đời này, theo lời Phật, vốn dĩ là khổ. Sinh là khổ, già là khổ, bệnh là khổ, chết là khổ. Yêu mà không được là khổ, ghét mà phải gặp là khổ. Nhưng Ngài cũng dạy có con đường thoát khổ. Và con đường ấy không ở đâu xa, mà ngay trong cách ta sống, cách ta thở, cách ta nhìn nhận cuộc đời này. Giới giúp ta sống một đời lương thiện, không gây khổ cho người, không tạo nghiệp cho mình. Định giúp ta tìm thấy bình an giữa bão táp. Tuệ giúp ta thấy rõ bản chất của mọi thứ, từ đó không còn bám víu, không còn đau khổ vì bám víu. Ba điều này không tách rời, chúng hỗ trợ nhau, nuôi dưỡng nhau như ba sợi dây bền thành một sợi thừng vững chắc. Vậy nên, người bạn thân mến của tôi ơi, dù bạn đang ở đâu trên hành trình này, mới bắt đầu hay đã đi được một đoạn, hãy kiên nhẫn với chính mình. Đừng so sánh với ai, đừng vội vàng. Mỗi khi bạn dừng lại để thở, bạn đang gieo một hạt giống tĩnh lặng. Mỗi khi bạn từ chối nói dối, bạn đang vun đắp nền tảng trong sạch. Mỗi khi bạn quan sát cảm xúc thay vì bị cuốn theo nó, bạn đang phát triển trí tuệ. Và một ngày nào đó, có thể không xa lắm, bạn sẽ nhận ra mình đã thay đổi. Không phải thành một người khác, mà thành chính mình, phiên bản an yên nhất, sáng suốt nhất, từ bi nhất của chính mình. Con đường còn dài, nhưng mỗi bước đều đáng giá. Vì mỗi bước đưa ta gần hơn với tự do đích thực, tự do khỏi tham, sân, si. Tự do để yêu thương mà không sợ mất, tự do để sống trọn vẹn từng khoảnh khắc. Như mặt hồ kia, dù sóng gió bao nhiêu rồi cũng sẽ lắng. Như tâm ta, dù loạn động bao lâu rồi cũng sẽ về với tĩnh lặng vốn có. Hãy tin vào điều đó, và hãy bắt đầu ngay hôm nay, ngay bây giờ, với một hơi thở sâu, một nụ cười nhẹ, một tâm hồn mở rộng. Bình an sẽ đến, không phải như một phần thưởng từ bên ngoài, mà như một bông hoa nở từ trong tâm. Nếu những lời vàng này đã chạm đến trái tim bạn, hãy chia sẻ video này để lan tỏa bình an đến nhiều người hơn. Đăng ký kênh Học viện Thánh Nhân và bấm chuông thông báo để không bỏ lỡ những bài học quý giá tiếp theo. Mỗi lượt đăng ký của bạn là động lực để chúng tôi tiếp tục chia sẻ trí tuệ ngàn năm, giúp cuộc sống thêm an lạc và ý nghĩa. Nam Mô A Di Đà Phật.